Tiểu thuyết công giáo. Quỷ xưng tội. Tác giả Ma Văn Liêu. Phần 18. Cuộc đối đầu không khoan nhượng giữa linh mục và pháp sư. Vắng chủ nhà gà mọc đuôi tôm xưa nay vẫn đúng. Không có ông trưởng ấp hầm hét đe nẹt. Đám lính dân vệ lập tức giã hàng ngũ, quăng súng sang một bên, lột nón quạt lia lịa trước khi ném phạch xuống sân, cởi nút áo phanh ngực, nới lỏng dây thắt lưng. Có anh còn dám cởi phăng cả áo ra cho mát. Tất cả không ai bảo ai, đều vừa tìm cho mình một chỗ ngồi thoải mái nhất, miệng vừa nói oang oang như bắp rang trên bếp. Inh ỏi cả ngoài sân vọng vào đến cả trong nhà. Vì thực ra cái thằng cha bí ẩn và hung tợn nào đó với cô Sáu chẳng ăn nhầm gì đối với đám lính dân vệ lơ ngơ láo ngáo này. Chứng kiến cảnh tượng ấy, tất cả mọi người đàn bà đang có mặt trong phòng của cô Sáu đều tỏ ra hết ý kiến. Khó chịu và ngán ngẩm vì họ đã sốt ruột đặt hết hy vọng ở nhà chức trách đương cục, để cuối cùng nhà chức trách chẳng đưa ra được một tin tức gì giải tỏa uẩn khúc trong nhà của cô Sáu. Có vài người đàn bà mất kiên nhẫn, nóng máu đi ra sân hỏi đám lính dân vệ: "Ê tụi bay, có tìm ra thằng Chả không?" Đám lính vừa lắc đầu vừa lắc cổ tay. Trong số đó có anh chịu khó trả lời: "Có thấy ai đâu. Chắc cha nội đó độn thổ, chui xuống đất, mất rồi." Chộp ngay ý tưởng độn thổ của anh lính vừa buông ra, đám lính còn lại mỗi người đùa giỡn một kiểu nghe rất tức cười. Một người đàn bà khác nổi xung thiên hỏi: "Còn thằng cha trưởng ấp ma đầu giáo chủ của tụi bay đâu rồi?" Với câu hỏi như xoáy nòng này thì không phải một anh lính mà hầu như tất cả đều trả lời dâng lên: "Đi về rồi. Đi về giải quyết công điện rồi." Đến lượt các bà đồng loạt kêu lên: "Ôn hoàng dịch vật, công điện cái con khỉ. Tới nhà vợ nhỏ của thằng Chả chứ công điện gì cái thằng cha rượu thịt và đàn bà đó." Câu nói nghe rất là động chạm đến vị thủ lãnh tôn quý của mình đến như thế, nhưng vì chúng phóc nên đám lính chỉ trừng mắt nhìn nhau mà miệng vẫn nín khe. Không anh nào dám hó hé bênh vực chủ tướng lấy một tiếng. Trong phòng, cô Sáu tỉnh dần sau khi ăn được vài chén cháo đậu xanh. Những người đàn bà ở thôn quê nhờ tích lũy nhiều kiến thức y học dân gian cổ truyền qua người đi trước truyền lại, cộng thêm luôn thực nghiệm thực hành những kiến thức hay kinh nghiệm ấy hoài, cho nên họ rất giỏi, rất khéo và rất hiệu quả khi săn sóc cho người bệnh. Chỉ cần một người trong số họ thôi cũng đã là quá tốt. Đằng này gần cả chục người đàn bà đảm đang và kinh nghiệm cỡ đó súm lại lo cho một người bệnh. Cho nên cô Sáu có dấu hiệu hồi tỉnh trở lại trạng thái bình thường dần dần thông qua dấu hiện da rẻ ửng hồng. Đôi mắt liếc nhìn khá nhanh nhẹn khiến có thần khí hơn. Tay chân bớt quờ quạng, chuyển từ thế nằm ra thế ngồi với vẻ tự chủ hơn. Đặc biệt thỉnh thoảng có người thử gọi tên thì cô Sáu biết lắng nghe, hỏi thì biết chăm chú nhìn. Tuy nhiên miệng vẫn còn mấp máy chưa thể nói được. Thấy thế, mọi người vui mừng vừa ngồi vây quanh phía bên dưới chiếc giường của cô vừa kháo chuyện để chờ đợi cho cô tỉnh hẳn. Không chờ đợi được ở nhà chức trách đương cục thì chờ đợi ở cô Sáu để biết coi chuyện gì đã xảy ra. Đang lúc ấy, ở nhà người đàn ông Việt gốc Khmer tốt bụng, sau khi tắm rửa, nghỉ ngơi và ăn tối xong, cha Sở Luca cùng ông chủ nhà ra sân ngồi cạnh vách sau của ngôi nhà lá, với một chiếc bàn gỗ nho nhỏ kê gần cửa buồng ngủ để uống trà và chuyện trò. Tuy được một gia đình với ông chủ nhà hào sảng đón tiếp và đãi đằng một cách hậu hĩ, nhưng cha Sở vẫn không hề lơi cảnh giác. Lý do vì cha Sở đang phải đối đầu với cô Bảy và đồng bọn quỷ quyệt và tinh quái. Cho nên từ khi bước chân vào nhà người đàn ông này cho đến giờ, cha Sở không ngừng kín đáo quan sát và kín đáo giữ sự thận trọng tối đa với mỗi một chi tiết, với từng món đồ chủ nhà mang ra khoản đãi. Đặc biệt, cha luôn âm thầm cầu nguyện:
vì cầu nguyện là phương thế tốt nhất của người Công giáo trước mọi cảnh ngộ của đời sống. Ngược lại, ông chủ nhà cởi mở hết lòng mình ra để đón tiếp cha Sở. Điều đặc biệt, tuy cởi mở, vui vẻ và xởi lời, nhưng lúc nào ông cũng giữ một nhân cách rất cao quý thể hiện qua thái độ lịch sự. Cứ coi từ đầu đến giờ mà ông vẫn không hề tỏ ra thắc mắc hay hỏi han cha Sở câu gì về việc cha đến đây và về việc tại sao cha lại lâm vào cảnh ngộ không mấy thuận lợi như thế này. Năm thì biết. Ông chỉ làm một nhiệm vụ là thấy khách lỡ đường thì đón tiếp ân cần, chu đáo và nồng nhiệt với tất cả sự vui vẻ. Đang ngồi uống trà trong bóng tối với một chút ánh sáng hắt ra từ chiếc đèn dầu leo lét chỗ con dâu của ông chủ nhà đang lúi húi làm việc trong bếp. Hai người bỗng giật mình khi đột ngột nghe một tiếng quát lớn bằng giọng nữ khàn đục mà dữ tợn. Hả? Hả? Tại sao cứ theo đuổi người ta hoài vậy? Tại sao cứ đeo bám người ta hoài vậy chớ? Hả? Hả? Hai người, cha Sở và ông chủ nhà, dù bị bất ngờ nhưng vẫn giữ được bình tĩnh chờ đợi để nghe thêm xem tiếng ai quát mắng ai và người ấy quát mắng với nội dung gì. Không lâu, giọng khàn đục mà dữ tợn của người phụ nữ nào đó lại cất lên với nội dung như cũ, nhưng lần này quát lớn hơn, hằn học và giận dữ hơn đến gần như tột cùng. Ông chủ nhà đứng phắt dậy, tay vén bức màn vải ở cửa buồng ngủ thông ra sân sau hỏi. Bà nói cái gì vậy hở bà? Tiếng Việt lơ lớ do phát âm không chuẩn. Đúng vào lúc ông chủ nhà vén bức màn sang một bên, bất giác cha Sở liếc mắt nhìn vào buồng ngủ, thấy từ trên chiếc giường trong bóng tối mờ mờ hiện ra một gương mặt phụ nữ mà nếu là người khác chắc chắn sẽ hét toáng lên rồi đâm đầu bỏ chạy vì kinh hãi. Gương mặt ấy trông hết sức dữ dằn với cái đầu bù xù tóc rối và đôi mắt sáng quắc mở to trừng trừng nhìn như muốn ăn tươi nuốt sống cha Sở Luca. Không nhờ vào những câu đối thoại của ông chủ nhà để biết đó là vợ của ông, chắc cha Sở sẽ tin rằng đó là một con quỷ cái hiện hình. Gương mặt của bà chủ nhà trông thật đáng sợ đến độ chồng bà cũng không thể ngờ. Bà chủ nhà không thèm trả lời câu hỏi của chồng. Ông chủ nhà quay lại phân bua với cha Sở. Thưa ông cố, xin cảm phiền. Đó là vợ tôi. Bà ấy đau, ốm, liệt giường. Đã 10 năm nay. Có lẽ bà ấy đang nằm mơ nói sảng. Ông chủ nhà vừa nói dứt lời thì bà chủ nhà đốt chát vẫn với giọng to và rõ mồn một, không giống giọng một người đau ốm liệt giường lâu năm. Cũng không nói với giọng lơ lớ đặc trưng người Khmer nói tiếng Việt. Không nằm mơ nói sảng đâu. Tôi nói tỉnh táo đó. Ông chủ nhà bối rối liếc nhìn cha Sở một vài giây rồi tỏ vẻ khó chịu hỏi vợ. Nói tỉnh táo? Vậy thì bà nói đến ai? Ai theo đuổi ai chớ? Không thấy bà chủ nhà trả lời gì sau đó. Qua những gì vừa nghe ở vợ chồng ông chủ nhà, cha Sở Luca sinh nghi. Cha nghi ngờ rằng có thể mình là người mà bà chủ nhà đang nói tới. Cha im lặng nghe ông chủ nhà trấn an. Người ốm đau lâu năm thường hay gắt gỏng vô cớ và gắt gỏng ngay với cả chồng con vân vân. Để cha Sở yên lòng, ông kể sơ hoàn cảnh gia cảnh ông chỉ có một đứa con trai năm nay ngoài 30 tuổi. Đang đi lính nghĩa quân và đồn trú ở biên giới Việt Miên, để lại vợ mới cưới ở nhà để chăm sóc cho vợ chồng ông vân vân. Ông chủ nhà còn đang nói thì bỗng một tiếng đập chát nghe lớn đến đinh tai nhức óc phát ra từ chiếc giường vợ ông, làm ông và cha Sở giật nảy cả mình. Ông chủ nhà vội định đi vào buồng để xem chuyện gì xảy ra nữa, thì giọng bà vợ của ông oang oang quát lớn. Hả? Hả? Tại sao ông cứ đòi bắt linh hồn người ta cho được hả ông? Hả? Hả? Đến đây thì cha Sở không còn nghi ngờ gì nữa. Đúng là bà chủ nhà đang nói với ngài chứ chẳng ai khác vào đây. Cha Luca nhanh trí hỏi dò. Chị nói đến linh hồn.
Cô Sáu chớ gì? Bà vợ ông chủ nhà nghiến răng nghe trèo trẹo. Hả? Hả? Theo ông chúa hay theo ai đó là quyền tự do của người ta. Mắc gì ông cứ đòi phải bắt người ta theo ông chúa giống như ông chớ? Hả? Hả? Ông chủ nhà tỏ vẻ kinh ngạc không thể tả. Ông không định đi vào buồng nữa mà đứng chết chân nghe cha Sở Luca đối thoại với vợ ông. Cha Sở dịu dàng nói: tôi đâu có ép có bắt chi cô Sáu theo Chúa Giêsu Kitô. Chính cô ấy nhờ người mời tôi đến. Đằng khác, Kitô hữu chúng tôi là muối, là đèn. Muối phải toát mặn, đèn phải rải sáng. Vợ ông chủ nhà im bặt. Khi ông chủ nhà ngồi xuống tỏ vẻ không thể hiểu nổi tại sao vợ ông từ quê mùa thất học, ít nói và quanh năm suốt tháng cũng như ngày đêm chỉ biết hết nằm lại ngồi. Hết ngồi lại nằm hoặc chỉ bò lết quết sảm quanh quẩn trong khuôn khổ hạn hạp của một chiếc giường rộng 3-4 mét vuông vì căn bệnh trầm kha quái ác. Chuyển sang tỉnh táo, lại còn ăn nói như một người lành lặn và hiểu biết đủ thứ chuyện mà ông không biết. Vợ ông chủ nhà lại lên tiếng tiếp, giọng lúc nào cũng la lớn. Hả? Hả? Tất cả người Công giáo đâu đã tốt hết tất cả. 70% là giữ đạo vì sợ hỏa ngục, vì thói quen, chỉ giữ lấy lệ, xu thời. 20% là giữ đạo giả hình, chỉ 10% là đúng Kitô hữu. Sao không lo củng cố, uốn nắn, sửa sai nhau mà cứ đi vơ vét thêm chi cho nặng bụng? Hả? Hả? Cha Sở Luca cười lớn tiếng. Đó là những con số của ma quỷ các người. Thiên Chúa qua Chúa Giêsu Kitô của chúng ta không hề tính toán như các người. Tiếng bà chủ nhà cười lanh lảnh như dao nhọn thọc xoáy vào tai. Nghe thôi cũng đã đủ rợn người. Hỏi: hả? Hả? Vậy thì ổng tính toán như thế nào? Chúng tôi có thể biết được không? Hả? Hả? Cha Sở Luca đã quá quen đối đáp trực tiếp với ông lực lượng, cho nên đối với âm binh thần tướng của cô Bảy cha coi như trò trẻ con. Cha trả lời: các người muốn biết cách tính toán khôn ngoan đến nhiệm mầu của Thiên Chúa ư? Nhưng biết để làm gì? Liệu sự hiểu biết này có thay đổi gì được số phận của các người hay không? Không có tiếng trả lời. 5 phút trôi qua cũng vẫn không có tiếng bà vợ ông chủ nhà nói thêm. Cha Sở Luca nói với ông chủ nhà một câu tóm tắt đủ để ông hiểu tất cả tình hình từ nãy giờ. Cô Bảy và âm binh thần tướng mượn xác chị nhà để đuổi tôi rời khỏi đây. Xin anh đừng lo lắng. Ông chủ nhà không hiểu rõ tình hình chung quanh cô Sáu, cũng không biết gì về cô Bảy vân vân, cho nên mặt ông cứ thử ra suy nghĩ. Thấy vậy, cha Sở tóm tắt toàn bộ sự việc cho ông nghe và sau khi nhận thấy ông đã hiểu, cha Sở Luca quay lại nói với bà vợ của ông. Nói đúng ra, các người mới chính là những kẻ xâm phạm tự do của cô Sáu. Hãy chơi cho công bằng đi, được không? Nghĩa là các người có ngon thì đừng cản trở. Hãy để cô Sáu được tự do gặp tôi xem cổ muốn gì. Vợ ông chủ nhà nói oang oang. Lão già mắc dịch, lão già khốn kiếp, thêm một tràng dài những câu chửi tục thô bỉ. Ông định giở trò lừa gạt chúng ta đó à? Nếu chúng ta chơi trò công bình, điều gì bảo đảm rằng ông sẽ không dùng sức mạnh của ông Chúa đuổi chúng ta khi ông gặp được cô Sáu? Cha Sở Luca đứng phắt dậy, trừng mắt, chỉ thẳng vào mặt người đàn bà và lớn tiếng mắng. Hỗn láo! Các người dám xúc phạm đến một người đã được chịu phép rửa tội trở nên con cái Chúa như tôi hay sao? Nếu còn chửi rủa tục tằn như thế tôi sẽ không nói chuyện với các người. Ông lực lượng nói chuyện với tôi bằng sự kính trọng. Còn các người là ai mà dám ăn nói hỗn láo với tôi?
Người đàn bà đầu bù tóc rối cúi gằm mặt xuống và lặng thinh khi bị cha Sở mắng. Phải mất một lúc lâu sau cha Sở Luca mới nguôi giận và nói tiếp. Tôi sống đơn sơ và chân thật từ nhỏ, không biết mưu mô lừa gạt ai. Và lại 3 ngày qua tôi đã không cậy nhờ sức mạnh của Chúa. Nếu trong những ngày ấy tôi cậy nhờ đến sức mạnh của Chúa, liệu các người có còn ở đây để trả treo với tôi hay không? Bà chủ nhà ngập ngừng. Vậy tại sao? Lúc vừa bước vào nhà này, ông cầu nguyện liên hồi kỳ trận. Cha Sở cười khẩy. Tôi vốn như vậy. Vả lại, các người vô hình và ẩn nấp, tôi cầu nguyện chỉ là để tự vệ. Cha Sở nói như vậy cốt để thăm dò, nếu từ khi bước vào nhà này đến giờ mà không cầu nguyện liên lỉ, tôi đã ăn chúng bà các người bỏ trong thức ăn, nước uống, áo quần, để hại tôi. Cha Sở Luca nói không sai. Vì bị điểm trúng huyệt cho nên bà chủ nhà không nhảy đong đỏng lên dãy này, mà chỉ im lặng rồi lảng tránh bằng cách nói sang chuyện khác. Muốn chơi cho công bình thì ông phải công bình trước. Tức là từ lúc này trở đi, ông phải cam kết, một là không dùng sức mạnh của ông Chúa, hai là không được cầu nguyện liên tu bất tận, ba là không được dùng đến cây thánh giá, sâu chuỗi, tức gỗ tràng hạt. Cha Sở suy nghĩ một lúc về những điều kiện của bà chủ nhà, tức là của cô Bảy và đồng bọn nói qua miệng của bà chủ nhà, vừa đưa ra. Cha lặp lại 3 điều kiện ấy một lần rồi gật đầu cam kết. Được. Dù các người chẳng có quyền gì để đặt điều kiện, dù lẽ ra các người phải tránh xa cô 6 ngày. Nhưng tôi đã nói chúng ta đã chơi thì phải chơi cho công bình. Vậy nên tôi cũng đặt điều kiện lại cho các người. Suy nghĩ một lúc cha Sở nói. Các người đặt ra cho tôi 3 điều kiện. Nhưng tôi chỉ đặt cho các người một điều kiện duy nhất mà thôi, đó là các người phải tôn trọng sự tự do của cô Sáu. Ông chủ nhà đang lặng im theo dõi câu chuyện. Nhưng khi nghe cha Sở chỉ đặt có một điều kiện duy nhất, ông nhìn cha Sở với vẻ lo lắng. Cha Sở hiểu ý ông nên nói thêm. Nếu các người không tôn trọng sự tự do của cô Sáu bằng cách này hay cách khác, tôi sẽ không giữ 3 điều kiện do các người đưa ra. Bà chủ nhà im lặng. Khoảng 30 giây sau đó, bà buông mình nằm vật xuống giường nghe đến rầm một tiếng. Cha Sở nói với ông chủ nhà. Âm binh của cô Bảy đã rời khỏi xác của chị nhà rồi. Ông chủ nhà vội bước vào bên trong căn buồng. Ông kêu tên vợ vài tiếng nhưng bà vợ ông cứ nhắm nghiền đôi mắt, không trả lời. Cha Sở trấn an. Chị nhà sẽ ngủ một giấc ngon lành cho đến sáng. Sáng mai, ông có hỏi gì thì chị nhà cũng sẽ không trả lời được, vì chị nhà có hề biết đã xảy ra chuyện gì đâu. Cha Sở và ông chủ nhà chuyện trò thêm một lúc nữa rồi cả hai đi ngủ. Riêng cha Sở ngủ để lấy sức chuẩn bị cho ngày mai, một ngày hứa hẹn cuộc đấu trí gay go giữa cha Sở và cô Bảy. Trong lúc ấy, ở sân nhà cô Sáu, đám lính dân vệ chưa được lệnh của ông trưởng ấp thì chưa anh nào dám rời khỏi nhiệm sở. Nhiệm của đám lính lúc này là bảo vệ hiện trường truy tìm nghi phạm, tức canh gác ngôi biệt thự và bắt giữ người đàn ông bí ẩn và hung tợn. Một đối tượng xem ra rất mơ hồ, gần giống với sản phẩm của người giàu trí tưởng tượng. Còn Sở là sân nhà cô Sáu rộng lớn đến trống trải vô biên, tha hồ nằm lăn nằm lóc. 9 giờ 30 phút tối, càng ở sâu trong chốn thôn quê, bầu không khí càng vắng lặng đến hoang sơ tĩnh mịch, vắng lặng hoang sơ tĩnh mịch đến dễ chán sinh buồn ngủ. Đã vậy trời còn tối mịt, một ít ánh sáng le lói của ngọn đèn dầu hắt ra từ bên trong nhà cô Sáu thật chẳng là gì so với bóng đêm đen thui đặc quánh ở ngoài trời. Tuy vậy cũng nhờ chút ánh sáng hiếm hoi đó mà thấy được đám lính nằm chỏng chơ mỗi anh một góc ngủ ngáy khò khò, để lại một anh ngồi thu lu ôm súng gác cho mấy anh khác ngủ. Bên trong nhà cô Sáu,
Các phụ nữ trong xóm vẫn cứ nấn ná ở lại, nhất là do thấy cô Sáu ngày càng tỉnh táo dần, để mong nghe được từ miệng cô Sáu những thông tin chấn động như ai bắt trói và nhốt cô Sáu. Trói và nhốt để làm gì? Người đàn ông bí ẩn và hung hãn là ai? Vân vân. Nói chung, chuyện gì xảy ra với những hiện tượng kỳ lạ? Ở thôn quê người ta ngủ rất sớm, nhưng khi cần thức, họ cũng thức rất lì, thức hết đêm này qua đêm khác mà không thành vấn đề. Cũng ở thôn quê, người ta thèm nghe tin tức, thèm xem biến cố. Mà vì thiếu thốn hoặc không có tin tức gì quanh năm suốt tháng, cho nên việc thức một đêm để biết chuyện chung quanh cô Sáu thật đáng thức lắm. Thỉnh thoảng chị Hải và chị Hương thay nhau gọi cô Sáu vài tiếng để thăm dò xem cô Sáu tỉnh hẳn hay chưa. Các phụ nữ khác nói chuyện mãi cũng dần hết chuyện. Mỗi người đành chỉ biết ngồi mỗi người một góc, mắt lim dim trong trạng thái nửa thức nửa ngủ. Giữa khuya, không gian đang chìm đắm trong sự yên tĩnh gần như tuyệt đối. Mọi người đang có mặt trong căn biệt thự bỗng giật thót và hoảng hốt lên vì một tiếng thét đinh tai nhức óc tựa hồ như xé toạc màn đêm và sự tĩnh lặng. Trời đất ơi! Em còn đến đây để làm gì nữa? Hát! Tất cả phụ nữ đều choàng dậy và quá sức bất ngờ khi nhận ra tiếng hét thất thanh ấy phát ra từ cô Sáu, với cảnh tượng họ không thể ngờ đó là cô Sáu đã tỉnh hẳn lại từ lúc nào. Vừa rời khỏi giường, đứng thẳng dậy, tiến ra khỏi phòng vừa la hét như một người đàn bà đang trong cơn giận dữ tột độ. Tất cả phụ nữ bàng hoàng chưa biết làm gì, chỉ biết nhìn theo cô Sáu đang nhanh nhẹn và linh hoạt tựa người chưa từng bị thuốc mê. Cô hét lớn thêm một lần nữa khi đã bước ra khỏi phòng ngủ. Em hành hạ chị như vậy chưa đủ sao hả Bảy? Cô Sáu đi ra giữa nhà, tận phòng khách đang mở toang cửa. Chị Hương và chị Hải cùng các phụ nữ tỉnh táo hơn. Lúc đầu ai cũng tưởng cô Sáu lại bị biến chứng, bị mê sảng hơn hay đã hóa điên hóa dại vì thuốc mê. Nhưng khi nhìn theo hướng cô Sáu đi ra và nhìn theo ánh mắt của cô, mọi người đều có cảm giác sợ hãi khi nhìn ra cửa thấy một bóng đen của một người đang đứng lù lù ở ngưỡng cửa. Sau vài giây thất kinh hồn vía vì sợ hãi, một số người nhận ra bóng đen ấy là cô Bảy, nữ pháp sư em ruột của cô Sáu. Cô Bảy đứng sừng sững, lặng im không nói, trừng trừng nhìn chị mình. Chị Hương và chị Hải nhận ra ngay cô Bảy nhờ vóc dáng đặc biệt cao, gầy, xương xẩu và khô như một xác ướp với mái tóc vừa ít vừa bới cao. Nhưng đáng sợ hơn, trong bóng tối mờ mờ, đôi mắt lé, bị lệch nhãn cầu của cô Bảy mở to thổ lộ và lom lom nhìn thẳng cô Sáu. Khi còn cách cô Bảy vài mét, cô Sáu đổi giọng hung hãn hơn. Đuổi cô Bảy. Bây giờ thì mày định đến đây để giết tao chắc? Nếu muốn giết thì giết đi, còn nếu không thì mau đi ra khỏi nhà tao. Cô Bảy không trả lời, không đi ra khỏi nhà cũng không động đậy hay nhúc nhích mà chỉ đứng yên nhìn chị mình. Các phụ nữ cảm thấy bớt sợ hơn nhờ nghe cô Sáu mắng và đuổi cô Bảy đi bằng một giọng nói tỉnh táo, có ý thức và quyết liệt. Họ tỉnh táo dần dù không ai dám nhúc nhích. Thấy cô Bảy không nhúc nhích, cô Sáu quát lớn. Đứng đó làm gì? Chẳng những không đi ra khỏi nhà, cô Bảy còn bước lại bàn khách và ngồi xuống trên một chiếc ghế gần cửa ra vào. Đôi môi mỏng dính vẫn mím chặt như không muốn nói lời nào. La mắng người lì lợm như vậy hoài cũng bắt chán. Cô Sáu cũng ngồi xuống trên một chiếc ghế phía bên trong giữa gian chính căn nhà dùng làm phòng khách. Cô vừa ngồi vừa nhìn chòng chọc vào cô Bảy bằng ánh mắt vẫn còn rất giận dữ. Hai chị em chẳng ai nói gì với ai một lúc lâu. Gà bắt đầu cất tiếng gáy sáng lần thứ nhất. Nghe tiếng gà gáy, cô Bảy có vẻ sợ trời trở sáng nên mở miệng. Chị có biết nếu chị bỏ con đường của cha chúng ta,
Là chị làm hại tôi không? Cô Sáu bật nói ngay như đã chuẩn bị sẵn từ lâu. Mày đi con đường xấu. Đó không phải là con đường của cha ngày xưa. Cô Bảy bình tĩnh hơn, nhẹ nhàng vặn hỏi. Tôi đi con đường xấu. Thế nào là con đường xấu? Cô Sáu lắc đầu không muốn nói, nhưng rồi vẫn miễn cưỡng mở miệng hỏi. Tao nói nhiều lần mà mày vẫn chưa hiểu sao? Cô Bảy im lặng một lúc, hỏi tiếp. Tôi đã làm gì? Cô Sáu trả lời. Phần nhiều kẻ có quyền lực trên người khác là những kẻ sống với nhiều mối nguy hiểm. Đã vậy, mọi kẻ có quyền lực trên người chết còn đối mặt với nhiều mối nguy hiểm hơn. Cô Bảy có vẻ hơi chột dạ. Gì? Kỳ vậy? Cô Sáu giải thích. Có hai mối nguy hiểm lớn, một là ảo tưởng về mình, hai là dễ làm sai quấy trên người khác. Bởi vì làm người thôi đã khó, làm người gánh thêm nhiều người khác trên vai chẳng phải là khó gấp vạn lần hay sao? Gương mặt của cô Bảy như giãn ra. Thấy vậy, cô Sáu thẳng thừng đập. Với mánh lới nuôi vong hồn để thu phục và sai khiến, mày đang đi vào chỗ chết. Đó Bảy à, tao nói con đường mày đang đi là con đường xấu. Không đúng sao? Bằng đôi mắt lé, bị lệch nhãn cầu, cô Bảy trừng trừng nhìn cô Sáu mà nếu từ ngoài nhìn vào thì thấy như muốn ăn tươi nuốt sống. Nhưng cô Sáu linh cảm em gái mình đang chăm chú lắng nghe sự thật. Cô Sáu không bỏ lỡ cơ hội, nói luôn. Mày ham muốn thứ tà quyền hư ảo đó làm gì? Nếu nhiều kẻ có quyền lực trên người sống, tự cổ chí kim, đều có một kết thúc thảm hại như nhau sau khi chết, thì toàn bộ kẻ có quyền lực trên người chết đều bị hậu kết bi đát gấp nhiều lần. Cô Bảy không thể trả lời hay nói lại được gì, vì thực ra cô Sáu nói điều cô Bảy chưa hề biết. Tuy vậy cũng đáng tin vì cô Sáu cận kề bên người cha lúc ông sắp lìa đời. Cô Sáu vẫn cứ lẽ thật mà nói. Mày hiểu sai về cha rồi. Cha chúng ta từng ở trên đỉnh cao chót vót của quyền lực khi sở hữu hàng chục triệu người sống là tăng ni Phật tử. Hàng trăm triệu người chết là các vong hồn hay oan hồn. Bỗng dưng cha bỏ hết để về sống kham khổ và hiu quạnh với mẹ. Ôi, chắc phải nhận ra điều gì đó. Cha mới làm như vậy. Cô Bảy mím chặt môi hơn. Cô Sáu nhấn mạnh. Bỏ tất cả để làm một người thường. Đó là con đường của cha. Cô Bảy bỗng nói. Tôi cũng đã làm như cha. Cô Sáu ngạc nhiên. Mày cũng đã làm như cha à? Cô Sáu không để cho cô Bảy kịp trả lời, nói ngay. Với ai tao không biết, nhưng với tao là chị ruột của mày, thì trong 3 ngày vừa qua mày sai vong hồn hành hạ tao bằng cách bỏ thuốc độc vào thức ăn, trói và nhốt tao vào nhà kho, bỏ tao đói khát mặc cho tao sống chết ra sao. Cô Sáu mỉa mai, con đường của cha là vậy đó phải không? Các phụ nữ hàng xóm lẫn chị Hương chị Hải đang ngồi trong phòng riêng của cô Sáu. Từ khi cô Bảy đến cho tới hiện giờ, ai nấy đều sợ nên mỗi người tự thu mình ngồi im như thóc thối ẩn mình sao cho thật kín. Bất chợt nghe cô Sáu nói ra sự thật mà họ rất đang nóng lòng muốn biết, thì chẳng ai giữ mồm giữ miệng cho được. Tất cả đồng loạt kêu lên người thì. Trời đất! Kẻ thì! Thánh thiềng ơi! Người kêu! Quỷ thần thiên địa ơi! Họ hồn nhiên kêu loạn xạ cả lên, quên cả thân phận núp lén của mình. Tiếng kêu đồng loạt ấy làm cô Sáu lẫn cô Bảy đều giật mình. Riêng hai chị, Hương và Hải, từ khi cô Bảy đến, hai chị sợ điếng người. Hai chị đều nghĩ không có cha Sở Luca ở đây thì biết phải làm gì, tình thế rồi sẽ ra sao. Cô Sáu,
Từ khi tỉnh dậy cho đến giờ, chưa hề biết sự có mặt của hai chị. Đâu biết hai chị đã đến, đã đưa cả cha Sở Luca cùng đến đúng như lời đã hứa. Tuy sợ, nhưng hai chị tin tưởng còn có cái phao để bám, đó là cô Sáu, nên cơn sợ cũng bớt dần. Nghe tiếng ồn trong nhà của nhiều người, cô Bảy đột ngột xô mạnh ghế đứng lên trừng trừng trách cô Sáu. Hay lắm, chị nói cho cả làng cả xóm biết hết trơn rồi đó. Cô Bảy nhắm thẳng phòng cô Sáu, xăm xăm đi vào, vừa đi vừa nói. Phải, tôi nói luôn, trong 3 ngày qua, chính tôi đã dùng mọi cách để ngăn cản ông cha đạo đó đến bắt linh hồn chị. Vậy đó. Cô Bảy nói thêm. Còn bây giờ, tôi phải cho bọn Azure này một mẻ biết tay. Cô Sáu quát. Đứng lại. Mày không được động đến những người ơn người nghĩa đã giúp tao thoát khỏi tay mày. Cô Bảy nghe cô Sáu quát lớn đến nỗi gần như tiếng hét thì biết người chị gái của mình chưa từng tức giận đến như thế bao giờ. Liền trùng bước ngay ở chiếc tủ đứng kê giữa chia đôi căn nhà nửa ngoài và nửa trong. Đôi mắt của cô Sáu long lên. Đời của tao, tao lo. Đời của mày, mày tự lo đi. Đến nước này thì chúng ta không còn là chị em nữa. Đứng giữa nhà, cô Bảy nghiến răng nói. Chị có tự do và ý thức tự do, nhưng chúng ta đây cũng có. Giống như chị. Giọng nói của cô Bảy lúc này bỗng dưng mang một vẻ âm u, một âm hưởng dường như vọng lên từ hỏa ngục. Việc của chúng ta là phá không cho có thêm người theo Chúa. Cô Sáu biết không phải là tiếng nói của đứa em gái mình nữa, nhưng có lẽ vì đã quen với trường hợp này nhiều lần, nên cô Sáu vẫn giữ được bình tĩnh để hỏi. Việc tôi theo Chúa đã gây hại gì cho các ông chớ? Tiếng trả lời từ miệng cô Bảy. Hại chớ, hại chớ. Bóng tối và quyền lực bóng tối của chúng ta bị thu hẹp. Cô Bảy nghiến răng nghe trèo trẹo sau mỗi câu nói nghe đến rợn người, thêm ánh sáng thì bớt bóng tối. Không hại sao? Thói thường cô Sáu vẫn tránh né không nói chuyện hay tiếp xúc với cô Bảy mỗi khi cô Bảy bị tà ma, quỷ dữ nhập hồn, bởi vì cô Sáu rất ghét chuyện đồng bóng, ám nhập, mượn hồn. Cho nên khi thấy rằng nói như thế đã đủ, cô Sáu không nói nữa, để mặc cô Bảy muốn nói gì thì nói. Cô Bảy đứng giữa nhà múa quyền vừa nói tiếng Miên, Khmer, một tràng dài, rồi nói tiếng Việt. Chúng ta phải ở đây chờ cho đến sáng để đối đầu với ông cha Luca một phen. Nói tiếng Miên, cái ông già lì lợm khó ưa ấy đã xen vào chuyện của chúng ta. Phải cho ông ấy biết tay, nói tiếng Miên. Hình như cô Sáu hiểu ra mọi chuyện. Cô Sáu đứng lặng khoảng vài phút. Sau đó cô quầy quả đi nhanh xuống nhà bếp, vừa đi vừa gọi lớn tiếng. Hai em ơi! Hai em ơi! Hai em Hương! Hải ơi! Hai em đến rồi hả? Hai em đang ở đâu vậy? Cô Sáu đi nhanh trở lên nhà trên, rồi đi vào phòng với vẻ mặt vui mừng. Hai em ơi! Hai em ơi! Hai em Hương! Hải ơi! Hai em đến rồi hả? Hai em đang ở đâu vậy? Cô Sáu đi nhanh trở lên nhà trên, rồi đi vào phòng với vẻ mặt vui mừng. Vừa đi cô vừa đảo mắt tìm kiếm và lớn tiếng gọi chị Hải, chị Hương. Hai em ơi! Hai em ơi! Hai em Hương! Hải ơi! Hai em đến rồi hả? Hai em đang ở đâu? Hai chị Hương, Hải đều vui mừng đứng lên rời khỏi chỗ ẩn nấp chờ đón cô Sáu. Khi cô Sáu bước vào phòng, cả ba ôm chầm lấy nhau mừng tủi tủi đến không nói nên lời. Có vẻ như hai chị Hải, Hương thấm đòn vì đã trải qua quá nhiều gian khổ,
Con đường từ An Biên đến nhà cô Sáu mọi khi chỉ đi trong vài giờ là đến nơi. Nay phải đi mất đến 3 ngày với bao gian nan khổ cực. Đến nơi cũng không thể vào nhà được. Vào nhà rồi cũng vẫn chưa gặp được cô Sáu. Hai chị ứa nước mắt vì khổ cực của mình cũng có. Vì thương cô Sáu cũng phải chịu hoạn nạn cũng có. Có vẻ như cô Sáu cũng quá mòn mỏi vì mong gặp được cha Sở Luca để được vào đạo Chúa. Nhưng bị cô em gái và quỷ ma quấy phá, thiếu chút nữa là thành kẻ mê muội suốt đời. Ba chị em ôm nhau khóc. Các phụ nữ khác cũng vui lây đứng lên vây quanh ba chị em. Một lúc sau cô Sáu như giật mình tỉnh giấc hỏi dồn: "Nhưng ông Cố đâu hở hai em?" Hai chị trả lời: "Đến cùng với chúng em nhưng ông Cố còn ở ngoài đường, chưa tiện vào." Cô Sáu hốt hoảng nói: "Không được, không được. Hai em mau đưa chị ra rước ông Cố vào nhà. Đi, đi, nhanh lên. Không thể vô lễ để ông Cố đứng ngoài đường sương gió lạnh lẽo được." Chị Hải nắm tay cô Sáu ngăn lại: "Không được cô Sáu ơi. Ông Cố có cách sắp xếp riêng của ông Cố. Khi nào thấy được, ông Cố sẽ tự vô nhà. Xin cô Sáu cứ an tâm." Chị Hương giải thích thêm: "Ông Cố có ý tứ đâu ra đó hết cô Sáu ạ." Cô Sáu ái ngại: "Mong sao có ai đó rước ông Cố về nhà nghỉ tạm." Trong số phụ nữ vây quanh lắng tai trố mắt theo dõi cô Sáu trò chuyện, có cả cô con dâu của ông bà chủ nhà đang cho cha Sở Luca trú lánh. Nghe vậy cô này lên tiếng: "Cha chồng của em đã mời Cố đạo về nhà tắm rửa, nghỉ ngơi, rồi chính tay em còn nấu cơm đãi ông ấy mới hồi đầu hôm." Cô Sáu vui mừng: "Vậy à, chị cảm ơn cha má em và em nhiều lắm, đã tiếp đón ông Cố giúp chị." Sau đó cô Sáu cầm tay từng người phụ nữ đang có mặt, với đôi mắt rưng rưng ngấn lệ, với đôi môi run run lắp bắp, cô Sáu trịnh trọng nói: "Cảm ơn, cảm ơn tất cả bà con cô bác anh chị em đã giải cứu tôi khỏi tay đứa em dại dột và ác nghiệt." Sau đó mọi người quên hết nỗi sợ hãi, vui vẻ nói cười tự nhiên trở lại. Tuy họ không còn sợ cô Bảy như lúc đầu, nhưng họ đều vẫn rất kiêng dè, bằng chứng là họ vẫn nói chuyện cười vui trong sự rất chừng mực, nhẹ giọng, và đặc biệt không ai dám rời khỏi phòng riêng của cô Sáu để đi ra ngoài, tận dụng cơ hội. Người này hỏi cô Sáu vài câu, người kia nêu ra cho cô Sáu vài thắc mắc để giải tỏa trí tò mò. Gà trong xóm gần xa thay nhau gáy rộ lên. Trời bắt đầu trở sáng. Trong khi cô Sáu cùng các phụ nữ quây quần trong phòng, thì cô Bảy vẫn còn như đang chuyện trò với những ai đó vô hình bằng tiếng miên ở gian phòng khách phía ngoài. Có lúc cô ta rú lên những tràng dài ma quái nghe ghê rợn đến nỗi người yếu bóng vía có thể sẽ phải nổi hết gai ốc lên vì sợ. Không ai, kể cả những phụ nữ người Miên giặc giống nòi Khmer đang có mặt, có thể hiểu cô Bảy đang nói gì. Chị Hải hỏi thử vài phụ nữ gốc Miên có nước da ngăm đen ấy xem họ có hiểu cô Bảy đang nói gì hay không. Nhưng ai cũng lắc đầu bảo cô Bảy không nói tiếng Miên của họ đang nói hôm nay, mà nói thứ tiếng Miên cổ xưa thời Đế Thiên Đế Thích hay gì gì đó, nên họ chẳng hiểu mô tê gì. Cô Sáu giải thích: "Nó nói toàn là những câu thần chú của bọn Pháp Sư. Những câu thần chú ấy dùng để liên lạc với thế giới người chết như vong hồn và tà ma, yêu tinh cùng quỷ, thần, chúa, sứ." Chị Hải nghe vậy chợt lo lắng nói với cô Sáu: "Thưa cô Bảy còn ở đây cho tới ngày mai." Lận: "Vậy ngày mai làm sao ông Cố có thể đến giúp cô cho được?" Cô Sáu sực tỉnh ra: "Phải, nó nói rằng nó đến đây là để chờ gặp ông Cố." Đến lượt cô Sáu lo âu, với đôi mắt lộ vẻ lo lắng.
cô Sáu hỏi. Nhưng hai em biết rõ hơn chị. Liệu ông Cố có ngại? Gặp con Bảy, cô Sáu ngập ngừng vì không biết diễn tả ý nghĩ của mình như thế nào cho đúng, hay có kiêng đối đầu với bọn tà ma yêu quỷ không? Dù cô Sáu nói ngập ngừng lúng túng, nhưng hai chị Hương, Hải hiểu ý cô Sáu muốn hỏi xem cha Sở Luca có sợ ma quỷ hay không. Đã từng trải qua việc cha Sở Luca trừ khử vong linh cho hai cô con gái nhà mình. Chị Hương mạnh dạn và khẳng khái trả lời. Trời đất! Chẳng những cha Sở không sợ, mà còn muốn đến để cho bọn họ biết tay nữa kia. Thưa cô Sáu. Cô Sáu nghe vậy thì an tâm, mà chị Hải nghe vậy cũng sực nhớ ra chuyện cũ. Trời càng lúc càng sáng dần. Đêm vừa qua, dù ở nhà ông hàng xóm tốt bụng, được ông nhường cho cả chiếc giường tre bóng lộn vì lên nước của ông cho cha ngủ. Cha Sở Luca ngủ rất ngon giấc. Nhưng cha vẫn không thể ngủ nướng thêm được. Cứ như thường lệ hễ vào lúc 4 giờ sáng là thức dậy mở mắt tỉnh dụi. Cha thức dậy và cảm thấy tinh thần lẫn thể xác đều rất sung sức và phấn chấn. Nghe cha Sở dục dịch thức dậy, ông chủ nhà cũng thức dậy theo. Đúng ra giấc ngủ ban đêm của người cao tuổi nào cũng đều tự nhiên ngắn lại và thường không thể ngủ thêm khi trời đang trở sáng. Ông chủ nhà theo thói quen gọi con dâu một tiếng, nhưng vừa gọi xong là sực nhớ ngay cô con dâu đã xin phép ông sang giúp cô Sáu đêm qua. Nên ông không gọi thêm tiếng nào nữa mà tự vào bếp lúi húi nấu nước pha trà. Ngồi với chén trà nóng, ông chủ nhà hỏi cha Sở. Ông cố định mấy giờ thì sang nhà cô Sáu? Cha Sở Luca trả lời. Người ở thôn quê mình thường dậy sớm và bắt đầu một ngày vào khoảng 7 giờ sáng. Vậy ông nghĩ tôi có nên sang gặp cô Sáu vào lúc 7 giờ trở đi hay không? Ông chủ nhà chưa kịp trả lời thì cô con dâu của ông từ nhà cô Sáu trở về bước vào nhà. Ông chủ nhà hỏi ngay. Sao rồi con? Tình hình cô Sáu và bên nhà cô Sáu thế nào? Cô con dâu của ông chủ nhà vui vẻ và hồ hởi thuật lại mọi chuyện từ đầu đến cuối, không thiếu một chi tiết nào cho cha chồng và cha Sở Luca nghe. Không ai hỏi, nhưng tự dưng cô con dâu của ông chủ nhà nói thêm. Hiện giờ cô Bảy đang ngồi chờ ông Cố. Qua lời kể tỉ mỉ của cô con dâu của ông chủ nhà, cha Sở Luca biết tình hình sức khỏe tinh thần lẫn thể xác của cô Sáu đã khả quan. Nhất là biết được cô Sáu vẫn còn giữ nguyên niềm khao khát, chính là niềm tin được gặp cha Sở để đến với Chúa. Cha rất mừng, tự coi như trách nhiệm đã xác định. Tự coi lý do gặp cô Bảy và đối đầu với bọn tà ma đã được xác quyết. Đồng thời cha cũng nắm được một sự thật. Đó là cô Bảy nuốt lời khi vẫn cố gắng ngăn chặn chị mình đến với Chúa. Ông chủ nhà tỏ ra lo lắng hỏi cha Sở. Ông Cố không đối đầu với một mình cô Bảy, nhưng với cả bọn ma vương quỷ đế, âm binh thần tướng và các vong linh oan hồn hùa hợp theo đuôi. Thưa ông tính làm sao? Hay là thôi đi? Làm sao một mình ông có thể chống trả nổi với bầy lũ bọn khuất mặt khuất mày ấy cho được? Bỏ đi, mặc cho chị em nhà họ làm gì thì làm. Cha Sở Luca nhấp miếng trà rồi chậm rãi trả lời. Đã lặn lội chịu bao gian khó để đến đây và đã đến được đây rồi. Tôi không định bỏ về ngang xương vậy đâu ông chủ. Và lại, mỗi người Công giáo chúng tôi đều có trách nhiệm nắm lấy cơ hội đưa người ngoài vào đạo chính đạo thật. Đang nói, cha Sở nghe tiếng động trong buồng nơi bà chủ nhà đang ngủ. Nghĩ bụng chắc vong hồn lại mò về nhập vào bà để nói gì nữa với mình. Nên cha Sở ngừng nói, im lặng lắng tai chờ đón. Một vài phút im lặng trôi qua, nhưng không thấy bà chủ nhà nói gì. Cha Sở nói tiếp với ông chủ nhà. Thật ra không phải tôi đối đầu với họ, vì bản thân tôi làm gì có đủ khả năng hay sức lực để làm việc đó. Tôi không chống đối ai,
chỉ vì cô Sáu mời tôi đến để làm thủ tục đưa cô vào đạo Công giáo. Làm thủ tục thôi mà. Bởi vì khi lòng cô muốn vào đạo, muốn theo Chúa, thì Chúa đã ưng nhậm lòng và thế là cô đã trở thành người Công giáo từ lâu rồi. Ai? Quyền lực nào? Mạnh đến đâu để có thể ngăn nổi hay làm gì khác hơn được? Đạo của chúng tôi, Chúa của chúng tôi là vậy, luôn dễ dàng và rộng mở. Vả lại, ông cũng thường thường nghe nói đạo tại Tâm. Cô Bảy không cho thì cô Sáu cũng đã trở thành người Công giáo tại Tâm từ khuya rồi. Ước muốn được đạo chính là đạo đó. Ông chủ nhà thừ người ra vì bỡ ngỡ trước những lời cha Sở Luca vừa nói. Phải. Sự thật lúc nào cũng tạo bỡ ngỡ. Mất một lúc khá lâu ông chủ nhà mới hỏi. Tại sao cô Sáu muốn vào đạo Công giáo? Tại sao cô Bảy ngăn cản? Và vào đạo Công giáo thì được gì? Người ta nói, đạo nào cũng tốt thì cần gì phải vào đạo Công giáo mới được. Cha Sở phì cười với ý nghĩ đối đầu với ma vương quỷ tướng. Chưa thấy đâu. Đã thấy phải đối đầu với ông chủ nhà người miên lương thiện. Xét kỹ, đối đầu với người hiền lương gay go hơn đối đầu với bọn tà ma quỷ dữ nhiều. Do vậy mà dân gian có câu, nói với người khôn không lại, cãi với người dại không cùng. Cha Sở lại cười trong khi ông chủ nhà thì bồn chồn nôn nóng muốn nghe cha Sở trả lời xem ra sao. Cha Sở đánh một đòn tâm lý. Nhưng nếu tôi nói ra, ông cũng xin vào đạo Công giáo thì có phải là lôi thôi ra cho gia đình ông hay không? Nói xong cha Sở lại cười. Vừa cười vừa nhìn vào buồng bà chủ vợ của ông. Ông chủ nhà bị trúng kế. Lẹ làng khẳng khái bộc bạch. Mẹ ơi! Nếu Công giáo là đạo tốt nhất, chẳng những tôi, mà tôi còn lôi cả nhà vào đạo. Chẳng gì. Xem cái cách ông cố nói chuyện chẳng coi ai ra gì vào buổi tối hôm qua. Suốt đêm nay, tôi trằn trọc không yên vì nghĩ đạo Công giáo có lẽ mạnh thật. Trong khi chúng tôi sợ họ hơn sợ hùm beo gấu hạm. Ông chủ nhà không thể nói tiếp được hết mọi ý nghĩ của mình đành bỏ lửng. Cha Sở không cười nữa. Cha nghĩ, nếu cất một mẻ lưới này hôm nay tại đây, cùng với mẻ lưới đã cất xong tại nhà anh thượng sĩ quân y hôm qua, bấy nhiêu thì thật là đã quá đủ so với công sức và gian nan 3 ngày nếm trải. Cha Sở vừa cầu nguyện với Chúa vừa trả lời từng câu hỏi của ông chủ nhà một cách ngắn gọn để dễ xác quyết. Đây tôi xin trả lời 4 câu hỏi ông vừa nêu. 1. Cô Sáu muốn vào đạo Công giáo là vì Chúa gọi cô Sáu. 2. Cô Bảy ngăn chặn chị mình vào đạo Công giáo là vì Chúa cũng sẽ gọi cả cô Bảy. 3. Vào đạo Công giáo ông sẽ được sống vĩnh cửu ở đời sau. 4. Đúng là đạo nào cũng tốt thật, vì đạo nào cũng chiếu ánh sáng từ trời Chúa ban cho loài người. Nhưng đạo Công giáo được ví như ánh sáng từ chính mặt trời chiếu ra. Các đạo khác cũng là ánh sáng nhưng như ánh sáng phản chiếu từ mặt trăng hay tinh tú. Nếu đạo Công giáo được ví như ánh sáng nóng cháy sáng lúc chính ngọ thì các đạo khác đạo này được ví như ánh sáng ban mai nhẹ nhàng. Đạo kia được ví như ánh sáng lúc 9 giờ ấm áp. Đạo nọ được ví như ánh sáng lúc xế chiều yếu ớt. Đạo khác ví như ánh sáng lúc hoàng hôn có pha trộn bóng tối. 5. Sở dĩ đạo Công giáo nổi trội là vì đạo Công giáo là đạo do chính Chúa từ trời xuống thiết lập. Các đạo khác chỉ do loài người lập ra. Im lặng một lúc. Bất ngờ ông chủ nhà hỏi. Tôi vào đạo Công giáo được không? Cha Sở trả lời. Quá đương nhiên. Ông chủ nhà vặn. Sao lại đương nhiên? Cha Sở không do dự. Vì Công giáo lập ra để cho mọi người vào. Chẳng bùa câu quăng lưới mà cha Sở Luca đánh bắt được một mẻ cá nữa. Mẻ cá này tệ gì cũng đưa được 4 người về với Chúa, vợ chồng ông chủ nhà và vợ chồng đứa con trai.
để họ có thể nhiệt tình thêm nữa trong việc đến với Chúa. Cha Sở Luca vui vẻ chấp nhận đi đến nhà cô Sáu trễ hơn dự tính một chút để ở nán lại giải đáp những thắc mắc về lẽ đạo, giáo lý và đức tin mà ông chủ nhà nóng lòng muốn tìm hiểu. Thật ra cha Sở Luca cũng thoáng nghĩ nếu không lúc này thì lúc nào mới giúp giảng giải cho ông ấy được. Vì một khi đã trở về họ đạo an biên của mình, cha Sở khó trở lại đây được. Và như vậy có nghĩa là để lại ông ấy trơ trọi với đức tin còn non nớt. Nghĩ đến đây, cha cảm thấy chạnh lòng. Sau một lúc giải đáp những thắc mắc căn bản về lẽ đạo, thấy ông chủ nhà đã tạm thông hiểu, cha Sở thong thả đứng lên để đi sang nhà cô Sáu. Ông chủ nhà liền xin đi theo. Ý chừng ông muốn được mục sở thị Công giáo thực tế như thế nào. Ông cha đạo Công giáo có bản lãnh đến đâu trước bọn yêu tinh ma quái để ông có thể tin thêm. Đoán được tâm lý đó nên cha Sở Luca vui vẻ mời ông chủ nhà đi cùng. Dù cha còn chưa biết điều gì sẽ xảy ra khi đến gặp cô Sáu, nhất là khi đến đó cô Bảy dùng ma quỷ để thử thách cha. Đi được một đoạn đường ngắn, ông chủ nhà thình lình hỏi: nếu đến đó gặp cô Bảy, ông cố tính sao? Cha Sở hồn nhiên cười cợt: nếu gặp cô Bảy, tôi sẽ rủ cổ vô đạo luôn một thể với cô Sáu. Nghe cha Sở trả lời, ông chủ nhà như muốn té xỉu. Trời thần đất quỷ, ông cố nói giỡn hoài. Ông chủ nhà bỗng đổi ra giọng thì thào nho nhỏ: con mẹ Bảy đó là pháp sư thứ thiệt. Ở đất nước Khmer chúng tôi thử hỏi có được mấy tay cỡ đó. Con mẹ đó chính gốc phù thủy. Cổ nghe thì chẳng tốt đâu. Cha Sở giả bộ sợ: thôi thì tôi chỉ năn nỉ cổ để cho cô Sáu tự do vô đạo. Ông chủ nhà tự thấy mình hơi lố, nên giả là: đó là sự tự do của cô Sáu, cô Bảy có quyền gì mà ngăn cản. Cha Sở đáp: phải, nhưng ma quỷ, kẻ bật mí cho loài người biết rằng loài người có tự do, nhưng sau khi loài người sử dụng tự do thì ma quỷ lại căm ghét sự tự do ấy. Cha Sở nói như hỏi ông chủ nhà: nhưng nếu ma quỷ tôn trọng sự tự do của loài người, hóa ra ma quỷ không còn xấu hay sao? Cha Sở nhìn ông chủ nhà giây lát rồi buông một câu: nói cho cùng, chính vì điều ấy mà tôi mới có mặt và có việc ở đây. Ông chủ nhà chợt bồn chồn lo lắng hỏi: nếu tôi và cả nhà theo đạo Chúa, liệu chúng tôi có bị ma quỷ quấy phá hay không? Cha Sở biết, tuy chưa thật theo Chúa, nhưng ông chủ nhà đã sớm trao đảo, cho nên ngài vừa trấn an vừa dạy dỗ. Khi người nào đó theo ông, hết lòng tin ông trong mọi hoàn cảnh, ông có bỏ người đó không? Ông chủ nhà im lặng một lúc rồi gật đầu: tôi hiểu rồi, ông cố. Nhờ trời sáng dần, mọi cảnh vật mới được phơi bày rõ ra. Cảnh vật được phơi bày trước tiên ở nhà cô Sáu là cảnh đám lính dân vệ bị vị tướng soái của họ là ông trưởng ấp đem con bỏ chợ để mặc họ nằm la liệt, lổn ngổn, lăn lóc nằm phơi bụng trên khắp sân nhà cô Sáu. Mặc dù mặt trời đã lên cao, nhưng không chú lính nào chịu mở mắt thức dậy. Ngay cả chú lính dân vệ có trách nhiệm gác đêm ngồi gần cổng cũng tì cằm ngủ như chết trên cây súng chống ngược. Tất cả bày nên một cảnh quan bê bối và nhếch nhác, trông thôi đã rất tức cười. Bên trong biệt thự, các phụ nữ đang có mặt cạnh cô Sáu chẳng ai dám bước ra ngoài để đánh thức bọn lính vô tích sự kia một tiếng để thức dậy mà ra về. Vì ngay cả họ, trừ cô con dâu ông chủ nhà dám bước ra ngoài để đi về nhà, còn lại chẳng bà chị nào dám ló mặt ra để phải đối diện với cô Bảy. Kể lại thời gian lúc 3 giờ sáng, đang khi cô Bảy ở gian bên ngoài, lúc thì niệm thần chú, lúc lại tụng kinh, thỉnh thoảng rú lên bằng một thứ tiếng gì đó nghe rợn người, thì phía bên trong nơi có phòng riêng của cô Sáu,
Cô Sáu với chị Hương và chị Hải ngồi một góc tâm sự. Hai phụ nữ thay nhau thuật lại từng chi tiết những gian nan vất vả trong 3 ngày qua mà cha Sở và hai chị phải chịu đựng. Các phụ nữ khác ngồi gần đó tròn mắt nhìn, rảo tai nghe với nỗi kinh ngạc không thể tả. Tâm sự độ hơn 1 giờ thì mọi người vì mệt mỏi nên lim dim rồi từng người lần lượt chìm dần vào giấc ngủ ở thời khắc không thể cưỡng lại được. Cả tòa biệt thự yên tĩnh chẳng có lấy một tiếng động trừ tiếng tụng niệm chen lẫn những chàng rú nghe một lúc thì cũng quen tai. Của cô Bảy. Có lẽ cô chuẩn bị cật lực và ráo riết cho cuộc gặp cha Sở Luca vào sáng mai nên không có giờ ngủ. Có lẽ mải mê luyện phép mà cô quên chợp mắt đi một tí. Hoặc cũng có thể vì cứ hết giao tiếp đến chuyện trò với ma quỷ, yêu tinh, âm binh thần tướng lẫn các vong hồn để hùa hợp nhau bày mưu tính kế hãm hại cha Sở mà quên mệt mỏi. Hay cũng có thể qua họ, cô Bảy biết được mình sắp phải chạm trán với một tay kỳ phùng địch thủ rất đáng gờm khiến cô lo lắng đến mất ăn mất ngủ. Khi cha Sở Luca đi sang nhà cô Sáu với ông chủ nhà đi kè kè theo một bên, đến cổng nhà cô Sáu, cha và ông chủ nhà mới giật mình phát hiện từ lâu đám đông những người dân trong xóm đã tụ tập đầy đủ ở đây chờ cha Sở Luca đến. Thấy cha Sở đến, họ dạt sang một bên tránh đường miệng vừa xì xào bàn tán chuyện lớn sắp xảy ra. Nghe loáng thoáng cha Sở kinh ngạc vì không hiểu sao người dân có thể biết rõ cuộc gặp giữa ngài và cô Bảy pháp sư kèm với nhiều tình tiết phỏng định mà chính cha còn chưa nghĩ ra. Vì mục đích của cha là tới gặp cô Sáu. Chỉ gặp cô Sáu mà thôi. Thực ra không có gì là lạ. Bởi miền Tây Nam Bộ vừa là vùng đất khẩn hoang, vừa là vùng đất giáp với đất nước Khmer nổi tiếng với nhiều huyền thoại. Cho nên miền Tây Nam Bộ có rất nhiều tôn giáo cũ mới thi nhau phổ biến và phát triển. Người dân ở đây nói chung, bản tính rất sùng đạo, nhất là sùng thứ đạo nào do chính cha ông của họ truyền lại cho họ. Từ đó nảy sinh tâm lý rất hay so sánh, đánh giá, thử thách nhau dẫn đến khen chê, bài bác lẫn nhau giữa tín đồ của tôn giáo này và tín đồ của tôn giáo khác. Ngay cả một số người Công giáo cũng không thoát khỏi cái tâm lý thiếu lành mạnh ấy thể hiện qua những câu khích bác, chế giễu các tôn giáo bạn. Thí dụ một số trẻ em Công giáo ở một vài nơi truyền miệng nhau đọc những câu vẻ mang tính kỳ thị thô thiển: đạo Thiên Chúa có lúa ăn hoài, đạo Cao Đài ăn hoài hết gạo, đạo Hòa Hảo xách quảo đi xin. Quảo hay rổ quảo là cái rổ dày, đan bằng cật tre già. Trở lại chuyện hôm nay, dân trong xóm tụ tập và háo hức chờ xem ông cha đạo Công giáo sẽ đấu phép thế nào với nữ pháp sư người Miên. Đó là chuyện do sự vịn cớ rồi bịa đặt. Rất thường hay xảy ra ở vùng đất này. Nếu tin đồn bịa đặt này kéo dài thêm vài buổi nữa, nó có thể lan rộng, rồi lôi cuốn không phải chỉ dân trong ấp, mà dân của cả thị trấn Xà Tón ùn ùn kéo đến đây không ai có thể ngăn nổi. Khi cha Sở đã đến và đứng trước cổng thì nắng sáng đã lên khá cao, đồng hồ chỉ 8 giờ 10 phút. Ông chủ nhà vừa dùng tay khi thì đập, khi thì lắc mạnh cánh cổng gọi: "Cô Sáu ơi! Cô Sáu ơi!" Những người dân tụ tập quanh đó có người cũng hùa theo. Gọi đến 5-7 lượt thì phía bên trong cánh cổng có tiếng động. Thấp thoáng xuất hiện một bóng người. Bóng người đàn ông. Bóng người đàn ông ấy không rõ mặt mũi do các thanh sắt của cánh cổng quá to và đan nhau quá dày. Tuy nhiên vẫn có thể nhận ra bóng người đàn ông ấy mặc áo cư sĩ màu xanh nhạt. Ông ta tiến ra đứng giữa sân và trả lời bằng một giọng cau có gắt gỏng gần như nạt nộ: "Ai đó? Mới sáng sớm đã phá làng phá xóm phải không? Ai đó?" Những người tụ tập vừa nghe nói như thế thì nổi giận phản ứng ngay không chờ cha Sở và ông chủ nhà có ý kiến: "Người thân của cô Sáu đến gặp cô Sáu được không? Người thân của cô Sáu đến gặp cô Sáu đây chứ phá làng phá xóm cái gì?" Một số người nóng máu nói lớn với nhau:
Cái thằng cha hôm qua đó mà. Nghe nói chả trốn như chó lùi. Bây giờ lộ mặt rồi hả cha nội? Cha là gì của cô Sáu mà làm phách dữ vậy? Lính đâu hết rồi? Gô nó lại giải đến trưởng ấp đi. Thằng chó chết. Ông trưởng ấp ơi! Nó đây rồi. Đám đông ồn ào một lúc rồi thì cũng im lặng dần. Bằng một giọng nói bất lịch sự, đầy ác cảm chẳng coi đám đông ra gì, người đàn ông không hề hạ giọng, đã vậy còn quát lớn hơn. Cô Sáu đi vắng rồi. Đám đông lại dâng lên và có người nói thằng cha này là người của cô Bảy nên mới hách xì xằng như thế. Ông chủ nhà nói với cha Sở. Lạ quá, con dâu của tôi vừa từ bên cô Sáu về chẳng hề nói cô Sáu đi vắng. Sao bây giờ thằng cha này lại nói cô Sáu đi vắng? Hoặc là cô Bảy không muốn cho ông Cố vào nhà? Cha Sở từ đầu đến giờ vẫn im lặng đứng quan sát và lắng nghe tất cả. Ngài chợt nghĩ, đích thị đây là giọng nói và chính là người đàn ông hôm qua với cách ăn mặc và phong cách thù địch. Nếu căn cứ theo lời của cô con dâu ông chủ nhà tối hôm qua thuật lại thằng cha ấy trốn đi đâu biệt tích đến nỗi ông trưởng ấp cùng cả một tiểu đội lính dân vệ lùng sục, bới tung, cày nát cả ngôi biệt thự cũng vẫn không tìm ra dù một dấu vết nhỏ của hắn, vậy thì chắc chắn người đàn ông này không thể là người cõi dương. Tiểu đội lính dân vệ ở trước sân nhà cô 6 giờ này vẫn còn ngủ. Chắc hẳn họ không thể ngồi dậy vì cô Bảy đã làm gì với họ rồi. Suy nghĩ thêm vài mươi giây nữa cha Sở quyết định chính ngài phải ra tay. Cha đến trước cổng và tự mình mở cổng. Khi đã đến sát cổng, tình cờ qua khe cổng, cha bỗng thấy thật rõ người đàn ông. Rất kỳ lạ. Cha thấy rõ người đàn ông không có gương mặt, nghĩa là trên gương mặt của ông ta hoàn toàn phẳng lì và nhẵn thín, trông kỳ dị vì chẳng có mắt, chẳng có mũi, cũng chẳng có miệng. Tuy nhiên, trong nháy mắt, có lẽ biết cha Sở nhìn thấy nên người đàn ông vội quay mặt vào trong ngôi biệt thự. Cho rằng có thể mình quáng gà trong phút chốc mà nhìn gà hóa quốc nên cha không quan tâm chuyện ấy nữa. Thực tế cũng bởi vì cùng lúc ấy, cha giơ tay chạm cổng, hai cánh cổng bỗng tự động mở toang ra trong khi tự nãy giờ ông chủ nhà lay, lắc, đẩy mạnh bằng sự phụ giúp của vài người đàn ông khác mà cánh cổng vẫn trơ trơ đóng chặt. Cha Sở hơi ngạc nhiên nhưng ngài cũng chẳng để ý lắm vì nghĩ rằng có thể đó là chuyện ngẫu nhiên của cái chốt cổng. Cổng bị mở khiến cho đám đông kêu ồ lên mừng rỡ. Cha Sở tiến vào. Cha định đi nhanh theo để bắt kịp người đàn ông không có gương mặt đang ở cách ngài không xa. Nhưng có vẻ như thấy cha Sở bước vào sân và xăm xạm đi vào nhà. Người đàn ông đi thật nhanh vào nhà rồi biến mất khi chưa vào hẳn trong nhà. Cha Sở dụi mắt và lại tự cho rằng mình bị nhìn lầm do ánh sáng chói chang của nắng gắt mùa hè.